Xin chào tất cả các bạn, đây là bài Tên Tít Papa. Tên tiếng Việt là Người Cha Yêu Dấu, trang 25 trong cuốn tập 1 của sách Organ Lê Vũ. Điệu vodka, tempo lúc đầu mình đánh là 120, sau đó là mình đánh tăng lên là 100. Tempo lúc đầu mình đánh là 126 và lúc sau mình tăng lên là 155 nha các bạn nha. Yeah.